Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn mới cách lấy file kết từ cái file Gerber bằng cái phần mềm FPM của Pami hoặc là Goyang nhé. Ở đây mình có FPM của Pami thôi. Để mở được cái phần mềm này thì các bạn cần phải có một cái key nhé. Key này là key theo máy. Nên là các bạn mới khi nào làm việc về NFT thì sẽ được sử dụng. Trước tiên chúng ta sẽ mở phần mềm này lên, FPM này. Sau đó chúng ta load cái file Gerber sẽ là đuôi là gbr nhé. Đây, ta load cái file ra, mình sẽ phóng to lên nhé. Thì chúng ta sẽ vẽ body. Các bạn lưu ý là khi vẽ body thì chúng ta không nên là cứ thế này, quét cả như thế này, thì sẽ dẫn đến là cái tình trạng là chiều dài và chiều rộng của nó sẽ có thay đổi, sẽ sai ở đây. Đối với một số cái Gerber nó chuẩn tương đối như thế này thì không sao, nhiều cái Gerber nó sai số rất là lớn, số đuôi này nó sẽ thêm 0.2 bao nhiêu hoặc là gì đấy, 0.3 gì đấy, thì các bạn lưu ý cho mình là các bạn không nên nhé. Thì bây giờ mình sẽ vẽ lại cho các bạn cách làm nó chuẩn hơn nhé, để lấy được cái body chuẩn nhé. Thì đây, các bạn phóng to cái góc này lên, to kích cỡ lên này, các bạn thấy đúng giữa cái dấu cộng, trung tâm giữa cái dấu cộng của nó. Đây cũng vậy. Đây thì các bạn sẽ có một cái body là 325, dưới là 250. Tiếp theo thì chúng ta sẽ vẽ cái look area cho nó, là tức là cái body mô phỏng của cái chúng ta muốn vẽ được thì chúng ta phải chọn Adset nhé. Nên chúng ta để rectangle như thế này thì nó sẽ chỉ mặc định hình vuông như này thôi. Các bạn cũng có thể để hình vuông nếu mà đối với cái đây là đối với cái Gerber này thì cũng có thể để hình vuông được, nhưng nó sẽ đè lên nhau nhìn rất là khó nhìn. Chúng ta sẽ chọn Adset, tùy chỉnh vẽ. Đây, nó có thể vẽ như gì mà các bạn muốn. Chúng ta có thể vẽ như thế này. Đây, nó có con liter ở dưới này nữa. Đây. Ok, chúng ta sẽ bôi đen lên. Đấy, nếu các bạn thì đến cái bước này rồi nhá, thì các bạn muốn vẽ thì các bạn nhấn vào đây, muốn ví dụ là các bạn muốn biết cái con linh kiện này đặt tên cho nó là tên linh kiện là gì và cái part number của nó là gì, thì chúng ta cần phải dựa vào cái bom nữa. Nhấn vào đây, nó sẽ hiển thị ra một cái bảng này, uname. Chúng ta chỉ cần điền uname và part name vào đây thôi. Đấy, trước tiên thì chúng ta sẽ vào đây để xem là đây cái vị trí ở đây này, thì như các bạn thấy thì đây con U0200 nó là con này, và cái tên ở đây U0200, cái part name, part number của nó là cái này. Mình sẽ copy cái này vào. Ở đây thì mình sẽ phải quét cả hình vào đấy nhá. Nó sẽ hiển thị U lên 0200. Còn part name này thì các bạn lên này, copy vào và các bạn paste vào đấy. Ở đây thì các bạn lưu ý này, phần add component này thì các bạn nên là add từng con một thôi, không nên add on. Đối với những nếu mà đối với add on, nếu mà đối với những con linh kiện nó nhiều thì nếu mà có add on thì các bạn sẽ để về chế độ auto này, các bạn sẽ nó sẽ tự cài đặt cho các bạn là cái tên linh kiện này, nên các bạn lưu ý nhé. Add component thôi. Tiếp theo mình sẽ vẽ vài con linh kiện nữa để hướng dẫn các bạn, cho các bạn là quen. Đây, con L0200 nhá, con L0200. Đấy, các bạn thấy không, các cái linh kiện mà cùng kích thước với nhau nó sẽ bôi đen. Nếu các bạn add on này nó sẽ tự động là đặt R1, R2, R3. L0200 mình sẽ đặt cho nó là L0200. Con L0200 thì là đây cái part name của nó, add component vào L0200, nó tự nhảy đến cái con tiếp theo. Thì con tiếp theo là L0203, L0203 đó, vẫn là cái mã đó.
0203 vẫn là cái mã đấy. Tiếp theo đây là mình chỉ vẽ là hướng dẫn các bạn cách làm thôi nhé, còn đây là làm dựa theo bom như thế nào thì các bạn tự tìm hiểu sau nhé. Đây là có những cái cốt thay đổi thôi, không có gì cả. Mình sẽ làm theo một cái cốt này thôi. Đầu hàng 3. Còn tiếp theo là này đây. Đây đầu hàng 1 thì mình vẽ nốt 3 con này cùng một cốt. Đầu hàng 1. Ok. Tiếp theo nhé, mình sẽ làm con tiếp theo nhé. Đây là mấy cốt nó không thay đổi này cho nó dễ nhìn nhé. RC5 là ở đâu? Mình sẽ xem là RC5 nó ở đâu. RC5 đây, RC5 đây. Thì các bạn bố đen vào con RC5 này. Rất nhiều con linh kiện nó kích thước giống nhau. RC5 và cái RC5 đó thì là cái phát của nó ở đây. RC5 chỉ cần một điểm thôi. Lưu ý nếu các bạn add on là nó sẽ hỏng hết đấy. RC5 này. Tiếp theo nhá. BD2A. BD2A. BD2A đây. Đấy đúng con này là con BD2A này. BD2A. Cốt của em nó là gì nữa? BD2A. Cốt của nó đây. Linh kiện là 021. Đây nó sẽ hiển thị hết cả. Ôi chết rồi. Đội kỹ thuật. BD2A. Rồi. Tiếp theo là thôi mình mỗi cốt mình lấy một loại thôi để cho nó dễ nhìn. Thì tiếp theo là cái con R0200. Rồi mình lấy bất kỳ ở trên này đi, xong là copy cho nó dễ, chứ mình theo lấy ảnh theo cái này khó lắm. Này C02 C0202 C0203 C0202 này. C0202 đây. C0202 bạn là đấy, các bạn thấy không? Đối với những cái linh kiện ở cùng kích thước ấy thì là các bạn chỉ add component thôi, là add vị trí thôi, add cái vị trí mà các bạn là muốn đặt tên ấy. Còn nếu add on là nó sẽ hiển thị hết tất cả, nó tự động đánh dấu cho các bạn như thế này. Thế các bạn không nên làm add on nhá. Tiếp theo nhá, tiếp theo là xem này. Con khác đi, con linh kiện này C0244 đi, mình lấy loại nhiều loại kích cỡ nhé, cho nó là C0244 này. Có một lần nhé. Các bạn lưu ý nhé, đây là cái cách mà để chúng ta lấy cái file kép từ file Gerber. Thì chúng ta phải vẽ những cái vị trí linh kiện này dựa theo cái bom này. Đây là hình ảnh, còn đây là bom list. Đây, tên của từng linh kiện thì sẽ có tương ứng ở đầu này, sẽ có một cái bát name. Thì các bạn phải dựa vào đấy thì các bạn mới vẽ được, chứ các bạn vẽ vừa là nó không ra được đâu. Còn đến lúc là mà mình bảo sai. Các bạn lưu ý đối với cái linh kiện mà như cái bản vạch này của mình như thế này nhé, thì các bạn nên là vẽ tất cả các linh kiện nhỏ ở trong này trước, sau đó các bạn mới vẽ body của một cái con siêu ken này. Đấy.
thì để tránh lỗi, không thì các bạn phải ẩn đi đấy. Đây. Đấy thì xong là chúng ta sẽ xuất ra nhé. Đây là sẽ xuất cái vị trí, thì chúng ta vào table này, vào cái vị trí component này, Ctrl Shift C này, thì nó sẽ hiển thị ra tất cả các thông số mà chúng ta vừa cài đặt ở đây, cũng như là uname, path name, footpin. Những cái này thì chúng ta cũng không quan trọng lắm. Cái này thì là cái kích cỡ của linh kiện này, chúng ta cũng nên biết để thì, nhưng mà nếu mà để lấy file kết làm chương trình thì nó không cần. Chúng ta sẽ CVS lại, ta đi vào kết IP45, mình sẽ lưu vào desktop để bạn mở cho các bạn xem. Đây, kết IP45 nhé, sẽ mở lên cho các bạn xem. Thì nếu mở lên thì chúng ta được cái file kết như thế này, chúng ta được cái file như thế này. Nên các bạn chú ý là đây là list component, chúng ta chỉ giữ lại 5 thông số thôi: tên linh kiện, path number của linh kiện, tọa độ trục x, tọa độ trục y và góc xoay. Những cái thứ còn lại chúng ta không cần thiết, chúng ta xóa đi, hoặc những cái này thì chúng ta có thể để tham khảo này. Tên linh kiện của nó 0603 đấy, để chúng ta tham khảo tí nữa. Chúng ta có nhập lên nhập làm fit delete ở trên motor nó cũng dễ hơn. Thì các bạn xóa bớt những cái này đi. Đấy. Ok, video của mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn thấy video của mình có hay ý nghĩa đối với các bạn thì các bạn hãy cho mình một lượt like và một lượt đăng ký. Và nếu có thể thì hãy chia sẻ cho mình để mình có thêm động lực làm những video tiếp theo cho mọi người xem nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau nhé.